Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin tiếp tục series đệm hát với điệu blue. Đây là một điệu rất là phổ thông, được dùng rất nhiều trong đệm hát. Điệu blue được viết là nhịp 2/4 và tiết tấu là được 4 nốt móc 1 ở trong mỗi nhịp. Các bạn coi ha. Đây là trùng hợp âm cơ bản là 1/4/5, là cũng có la, re và mi. Đây là nốt là đô, mi, đô, rê, pha, la, pha, mi, son, si, son, là. Mỗi nốt là tương ứng với một nửa phách. Ở đây mình thấy là đô, mi, đô. Thì mình ở trên nhạc kinh 3 mình sẽ đánh như vậy. Là, đô, mi, đô, là, đô, mi, đô, là. Và tương tự hai rê, pha, la. Rê, pha, la, la, rê, pha, la, pha, rê, mì, son, si, son, mì, là mì thứ này ha, mì son, si, son, mì. Rồi mình sẽ đánh một vòng là cho các bạn nghe ha. Vâng, và để áp dụng bài này mình xin lấy một ví dụ minh họa là bài Một Thời Đã Xa. Đừng buồn anh hỡi, khi đã nói yêu em rồi. Bận lòng chi nữa, ơi em xin hãy quên anh đi. Giây phút bên nhau, anh đã quên mau. Chỉ có em thôi, giữ mãi bóng hình xưa. Đời ai cũng có giây phút chót yêu dài khờ, và anh đã biết biết em chẳng yêu anh đâu. Anh sẽ không quên giây phút bên nhau. Em đã trao anh nụ hôn ấy, và em biết anh sẽ quên hết những bài tình ca viết riêng tặng em. Và anh biết trái tim anh có hình bóng ai kia đâu chỉ riêng em. Và em sẽ không chăn anh nữa, chẳng chắn em đâu. Khi ta đến bên nhau tình gian dối, và em biết anh sẽ quên hết những bài tình ca viết riêng tặng em. Và anh biết trái tim anh có hình bóng ai kia đâu chỉ riêng em. Và em sẽ không chăn anh nữa, chẳng chắn em đâu. Khi ta đến bên nhau tình yêu dối đó. Cái bài này thì các bạn có thể giờ hợp âm ở trên hợp âm chuẩn thì giai điệu này thì như vậy thôi. Thì các bạn là xem và nào không hiểu thì có thể inbox cho mình ha. Xin cảm ơn các bạn.